I can fly. Chào các bạn. Cuối tuần nếu muốn trở về với thiên nhiên thì không nơi đâu thích hợp là những chuyến cùng gia đình và con cái đi hái dâu, hái quả tại các nông trang. Ở thành phố Columbus, Ohio, ngay từ đầu tháng 5, tất cả các trang trại ở đây đều lần lượt mở cửa đón khách. Và tùy từng đặc thù nền kinh tế của từng nông trại, ở đó bạn có thể cùng con cái của mình hái quả hoặc nhặt trứng gà, vắt sữa bò, hay có thể ngồi trên xe đầu kéo theo bác nông dân ra đồng hái bí. Trước mắt bạn là một ngôi chợ nông sản của một chủ nông trang ở hạt Franklin, Columbus. Những nhà làm nông ở đây đều có một xưởng chế biến và một siêu thị nhỏ bày bán các thức nông sản thu hái trên cánh đồng của họ. Mỗi một nông trang sẽ có những sản phẩm đặc thù khác nhau tùy vào họ sản xuất và trồng trọt những thứ gì. Bên cạnh cánh đồng thường có những nhà kho được xây lên để chứa rơm cỏ, máy móc, nông cụ hoặc các loại xe đầu kéo để phục vụ mùa màng. Thật là tiếc khi năm nay do ảnh hưởng dịch bệnh nên các hoạt động về du lịch đã có phần hạn chế và khá vắng lặng ở các trang trại. Như chiếc nhà kho này vào mỗi năm trước, chủ nông trang đã sử dụng không gian của nó để tạo ra các mê cung bằng cỏ hay lõi ngô, làm trò chơi cho các bạn nhỏ. Nhưng năm nay thì không gian nơi đây thật là im lìm và không biết khi nào thì mọi hoạt động mới bình thường trở lại. Và đây là bên trong của ngôi chợ nông sản này. Hàng hóa được đóng gói với mẫu mã khá đẹp, sạch sẽ, không khác gì các siêu thị chuyên nghiệp. Phần lớn các sản phẩm này đều được làm từ gia đình của người chủ. Món bánh mì sandwich được làm từ trang trại, khá là ngon và mềm, rất được ưa chuộng nên luôn đắt hàng. Các loại rau củ được trồng hoàn toàn organic, ít chất bảo quản, khá tươi ngon, giá lại rẻ so với thu nhập của dân trong vùng, nên đi chợ nông sản luôn là ưu tiên hàng đầu trong các tiêu chí mua sắm của người dân nơi đây. Ngoài rau củ thì các loại xúc xích, thịt xông khói, phô mai cũng được làm từ trang trại chăn nuôi của chủ nông trang này. Và đây lại là một siêu thị nông sản khác của một nông trại khác trong vùng Franklin. Thoạt nhìn ngôi chợ này không khác gì những chiếc nhà kho, nhưng vào sâu bên trong thì mới thấy được sự đa dạng của các loại nông sản. Chủ của ngôi chợ này có cả một cánh đồng về dâu, về bắp và dưa, nên siêu thị của ông cũng chủ yếu là các mặt hàng trên. Để có được loại rau củ bày bán trên kệ cũng như kịp tay khách, thì những người làm công cho trang trại phải bận rộn từ mờ sáng mới có được những trái đào thơm ngon như thế này. Và đây là những tip mật ong vị trái cây, một món quà giải khát khá thú vị mà các chợ nông sản trong vùng hay dùng để bán hoặc khuyến mãi cho người mua hàng. Tất nhiên không thể thiếu những vòng bánh yến mạch khá xinh xắn như thế này, dành riêng tặng cho những chú cún nhỏ. Đây là các sản phẩm phục vụ cho bữa ăn của người Mỹ, như bơ trái cây, sốt trộn salad, mứt, mật ong. Tất cả đều được chế biến từ trang trại và các sản phẩm đều hoàn hảo đến từng chi tiết bên ngoài. Bên cạnh việc phát triển các siêu thị trong nhà, thì các phiên chợ ngoài trời cũng là hoạt động khá thú vị, phục vụ du lịch và quảng bá sản phẩm của từng nông trại. Và dù đó là những thành phố xa hoa như New York hay thủ đô sầm uất như Washington DC, thì đâu đâu khắp nước Mỹ này cứ mỗi mùa hè đến đều có những phiên chợ nông sản đặc sắc về thực phẩm và rau quả của mỗi vùng. Đến với các phiên chợ này, bạn có thể tìm thấy rất nhiều điều thú vị. Với những người yêu ẩm thực, họ có thể được chia sẻ bí quyết nấu ăn, cách thức sử dụng các loại gia vị từ một chủ bán gia vị nào đó chẳng hạn. Hoặc bạn có thể tìm thấy những mặt hàng độc lạ
như những bánh xà phòng này. Theo chia sẻ của người bán thì các bánh xà phòng này được làm từ tinh chất hoa quả có sẵn trong trang trại của họ, hoàn toàn organic từ yến mạch, mật ong, việt quất và đặc biệt rất tốt cho da, mà giá cả thì không quá đắt như chúng ta nghĩ. Còn đây là các túi gia vị được dùng để ướp đồ nướng, được thiết kế khá là xinh xắn. Các loại vị như đào, mật ong, các loại rau, mới nhìn thì ai cũng muốn gom cho mình một series như thế. Và tất nhiên phiên chợ nông sản nào cũng không thể thiếu các loại bánh ngọt từ rau quả như bánh cà rốt, bánh bí ngòi. Và rau củ thì luôn tươi mới và được sắp xếp rất đẹp mắt, kích thích hầu bao của người tiêu dùng. Những phiên chợ ngoài trời như thế này thường bắt đầu vào tháng 5 và kết thúc vào độ cuối thu. Tùy từng vùng, mỗi trang trại sẽ lên lịch nhóm chợ vào một ngày nào đó trong tuần, thường nhất vẫn là cuối tuần. Địa điểm nhóm chợ có thể là một kho bãi, trạm xăng hay một trung tâm thể thao nào đó. Năm nay do ảnh hưởng của coronavirus nên các hoạt động chợ phiên này không còn nhộn nhịp và đông đúc như mọi năm. Đây là một truyền thống kinh doanh khá hay của người Mỹ bao đời nay, một hoạt động khá đẹp mà cứ mỗi mùa hè đến, bất kỳ người dân nào cũng mong chờ được tới buổi chợ phiên. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với căn bếp nhỏ của góc nhà mẹ Chip. Mẹ Chip xin giới thiệu với cả nhà đây là món chả tôm mới vừa chiên xong. Phần chả dai, đàn hồi và trông rất vừa mắt đúng không? Bữa ăn hôm nay mẹ Chip xin giới thiệu với cả nhà cách làm món chả tôm cực kỳ đơn giản. Phần chả tôm sau khi làm xong chúng ta có thể trữ đông để dành món cuốn với rau, hoặc chúng ta có thể dùng chả tôm để nấu món bánh canh tôm chả thơm ngon không khác như ngoài hàng. Chuẩn bị cho phần chả này mình sẽ có 1 kg tôm sú tươi. Nên lưu ý tôm sú phải thật tươi thì chả mới có đủ độ thơm và dai. Tôm sú sau khi rửa sạch thì lột bỏ vỏ và phần chỉ đen trên sống lưng. Với món chả này thì phần tôm tươi chính là yếu tố cực kỳ quan trọng quyết định độ tươi ngon của chả. Và không khó khi nhận biết tôm có tươi hay không. Chỉ cần dùng ngón tay theo độ cảm giác ấn vào phần thịt tôm và cảm giác săn chắc thì đó là tôm tươi. Tôm sau khi lột vỏ và bỏ phần chỉ đen nơi sống lưng, ta sẽ dùng giấy thấm cho thịt tôm thật khô ráo. Bước này cũng khá quan trọng vì nếu tôm còn ngấm nước thì phần chả sẽ bở, mất ngon. Bạn cũng có thể rải tôm trên một tấm thớt hay một mặt phẳng nào đó và thực hiện thao tác này. Sau khi tôm đã thực sự được thấm khô ráo, ta sẽ tiến hành công đoạn ướp tôm cho thấm. Với 1 kg tôm mình sẽ ướp vào 2 thìa ăn phở nước mắm, 1 thìa ăn phở bột nêm, 2 thìa đường cát, 2 thìa ăn phở dầu ăn, 2 thìa tỏi băm và 2 thìa tiêu. Lượng tiêu mình cho nhiều thì vị chả sẽ càng thơm ngon hơn. Sau khi ướp xong các gia vị, ta sẽ bọc tôm lại bằng giấy bạc và cất ở ngăn đông chừng 20 phút. Đây cũng là cách giúp cho chả tôm có vị giòn và dai hơn. Sau 20 phút, ta sẽ lấy tôm ra và cho vào máy xay nhuyễn. Nếu có thể, hãy chọn cối xay có nhiều lưỡi dao để tôm vừa xay vừa được quét thêm cho dai. Tôm sau khi xay xong, ta sẽ cho vào 2 thìa dầu điều để tạo màu đẹp. Và tiếp theo sẽ cho vào 1 thìa ăn phở bột năng, trộn đều, sau đó dùng dụng cụ quét thịt tôm cho dai. Phần bột năng này khi cho vào sẽ giúp cho thịt tôm được kết dính tốt hơn và phần chả cũng sẽ không bị bở. Công đoạn quét thịt tôm này thường diễn ra từ 5 đến 10 phút, hơi mỏi tay nhưng càng quét lâu thì chả càng dai và ngon. Sau 10 phút lấy ngón tay ấn thử vào phần chả tôm và ngón tay không bị dính là được. Tiếp theo ta sẽ cho tôm vào một túi và dùng 2 tay nhồi và đập tôm trong vài phút.
Thao tác này sẽ giúp cho chả tôm có độ đàn hồi tốt hơn. Sau khi hoàn thành các thao tác trên, ta sẽ dùng tay dàn phẳng chả tôm và cắt thành miếng vuông hoặc dài. Sau đó làm nóng chảo, cho dầu vào ngập nửa thân chảo và cho từng miếng chả tôm vào chiên vàng. Chiên chả tôm với lửa vừa và lượng dầu khi cho vào phải ngập miếng chả, thì như vậy chả mới giòn và có màu vàng đẹp. Nhìn đây, miếng chả tôm chín rụm, vàng và rất thơm. Như vậy thì có kích thích chiếc dạ dày thèm ăn của bạn hay không? Với cách làm trên và chẳng cần bí quyết nào cả, nhưng miếng chả thì rất dai và có độ đàn hồi cao. Chỉ cần một chiếc máy xay thì bạn đã có vài miếng chả tôm để dành tủ lạnh. Phòng khi quá bận rộn, bạn vẫn có thể cho cả nhà một bữa ăn ngon, dinh dưỡng và an toàn và không có chất bảo quản. Và từ nguyên liệu chả tôm, chúng ta sẽ có món bánh hỏi cuốn hoặc chỉ đơn thuần chả tôm sắc lát cuốn với các loại rau thơm. Thôi thế là đủ có một bữa ăn ngon không đâu sánh bằng rồi. Với những ai ghiền cuốn mà sợ độ béo của các loại thịt thì chả tôm là một món thay thế số 1. Những cuốn chả tôm đẹp mắt lại ngon miệng như thế này, xứng đáng làm món khai vị trong bữa tiệc chiêu đãi người thân bạn bè. Và nếu còn dư phần chả tôm nào thì hãy nghĩ đến món bánh canh tôm chả vào cuối tuần cho cả nhà. Vị nước dùng từ đầu tôm và vị béo của trứng cút sẽ tôn lên mấy miếng chả tôm giòn sần sật. Bữa ăn đầy hương vị quê nhà này sẽ làm dịu lại nỗi lo của bao người xa xứ. Hy vọng với món chả tôm hôm nay sẽ giúp cho bạn thêm những món ăn ngon lành, tươi sạch nấu tại bếp nhà. Xin chào và hẹn gặp lại vào thứ Bảy mỗi tuần trên kênh Góc Nhà Mẹ Chip.